Xin lỗi mọi người nhá, xin lỗi mọi người. Vừa rồi em đang quay thì gặp một chút có người gọi đến, cho nên là hơi bị gián đoạn tí. Nói chung là em đang tiếp đến đoạn làm bên ngoài, tổng quan bên ngoài. Chất liệu vải tốt này, ok này. Vải hơi mỏng, nói chung là mỏng không dày lắm. Các khuy khóa đường may thì cũng tạm chấp nhận được. Dây dù đẹp, trừ mỗi cái ở cái khuy nhựa này. Em đang nói đến cái khuy nhựa, đúng rồi, cái khuy nhựa này là nó, em nghĩ nó yếu này so với cái ba lô lớn này mà mình đeo tải bằng những cái khuy nhựa này. Khi mà đầy đồ ấy, đầy đồ trong này mình đeo khả năng là nó không chịu được đâu. Cái khuy này rất là yếu, dễ hỏng và rất là lỏng. Cái khuy này rất là yếu, đang khuy bằng ấy thì nó sẽ tốt hơn, kim loại là tốt hơn như bằng đồng hay inox. Khóa thì ok, khóa không hỏng thế nào, khóa mới. Hai túi bên hông này, hai túi bên hông thì tháo cái gì ạ? Đây dán rồi đây, túi bên hông dán đây nha. Cái khuy dễ mà đây là túi bên hông này. Túi bên hông đây nhá, hai túi bên hông mắc bằng cái giấy nhám này nhá. Đây cái bên trái này, cái bên trái bên phải này, túi dưới đáy hông này. Đây là ba lô này. Ba lô này giờ em mở khóa ra kiểm tra này, góc ngăn nó đó. Ba lô này có tổng là bỏ hai cái quay này. Hai khóa ok. Em mở bên trong cho mọi người xem cái bên trong nhé. Ngăn đây, ngăn ngoài cùng này, bên trong là vải, lớp vải mỏng này, lót này, có ngăn, hai ngăn chia làm hai, có ở giữa là ngăn lớp lưới này, ngăn lớp lưới này nhé. Đây mọi người xem này, chia làm hai ngăn nha. Cái ngăn này đựng dạng quần áo hay là máy tính, điện thoại cũng được. Đây ngăn ngoài này cũng rộng, rất là rộng. Đây tiếp em mở tiếp ngăn thứ hai nhé, ngăn trong cùng nhé. Mỗi ngăn là đều, các ngăn nhé, nó có đều có cái đai này để trợ lực cho cái khóa này. Cái này là cái đai trợ lực này, hai bên này. Đây, rồi, rất là rộng, đúng là 40 lít, đây là 30 lít, hơn 30 lít. Cũng chia làm hai ngăn, trong cái giấy vải ngăn lớp giấy mỏng, vải mỏng, có đệm nhá. Đệm ở lưng này có một, em cảm thấy có một lớp mút so với cái phần giáp bên lưng mình. Bên trong đường may rất là ok nhá, đường may này, vải này, vải oxford này, có lót nhựa này, chống thấm này, chống mưa nhẹ này. Vải này mưa nhẹ em nghĩ là không vào, nhưng mà mưa nhẹ cũng ngấm được đâu, khả năng là chống mưa vừa cũng ổn đấy. Cái vải này á, đây lớp nó có nhựa, thâm nhựa ở đây bên trong, bên ngoài là lớp vải này, bên trong là lớp nhựa này. Nhưng mà cái lớp nhựa này nhược điểm của nó là dùng một thời gian là sẽ bị gãy, đúng không? Cái nhựa này nó là như thế, nó rất dễ bị gãy vụn ra.
Đây lớp lót nhá, đây lớp lót này, lót có mút xốp này để cho nó êm này. Đây, cái quai nhá, quai cũng có lớp lót mút xốp nhá, không phải là lưới nhá, nó êm nhá, nó không phải là lưới nên là khi mà nó nếu mà là lưới xốp thì nó sẽ thoáng hơn, nó không bị bí. Nhưng mà em nghĩ là nếu mà đeo lâu á, đeo hết đầy một cái ba lô này trong người á thì có mút lưới hay là lớp lưới hay như nào thì nó vẫn cứ đau vai và mỏ ra, chả tác dụng gì đâu. Nói chung là về tổng quan cái ba lô này thì to, thoải mái đựng đồ, nhưng mà cái vải này mỏng lắm, đựng đồ mà đựng hết đây được ấy thì khả năng là không nên, thì sẽ giảm cái độ bền của cái ba lô này đi. Vải mỏng. Đây hai túi bên hông đây, mình sẽ mở ra cho mọi người xem. Giờ xe máy còn đang quay không ạ? À vẫn đang quay. Ok. Đây, hai túi bên hông nhá, hai túi bên hông này còn chia làm hai ngăn này, cái này đựng điện thoại hay là giày dép tất hay là ô yếc chai nước cũng được này, rộng thoải mái, dài hơn 1 gang, rộng khoảng gần 1 gang, nói chung là như đấy. Đấy, hai túi như nhau, hai túi như nhau đấy nhá, hai túi hai bên giống nhau này. Còn túi ở dưới đáy đấy, cái túi mà đâu nhỉ? À đây, túi nó ở đây này, túi nó ở chỗ này, ba lô này, túi nó dán ở đây này. Đấy mọi người ạ, đây em sẽ để cho xem, kiểm tra hết. Cái túi này thì tổng quan là nó vừa vừa thôi, để em xem cho chiều dài nó tầm 40 phân, 35 phân, chiều dài khoảng 30 phân, 35 phân, chiều rộng khoảng 20 phân, hơn 20 phân, và có 1 ngăn, 2 ngăn, 3 ngăn, 4 ngăn, tổng thể có 4 ngăn nhé mọi người nhá. Mọi người xem kỹ này, 4 ngăn này, ngăn ngoài cùng này, ngăn ngoài cùng này chia ra làm các ngăn nhỏ bên trong này, có này, 1 ngăn này, 1 ngăn nhé mọi người, 2 ngăn này, chia làm 2 ngăn, và có 2 ngăn phụ đây nữa, đây, hai bên. Đấy. Ở đây là một ngăn này đựng điện thoại được này, giấy tờ này. Đấy. Đây ngăn phụ bên hông của nó đấy, hông ở dưới này đây. Tức là cái ngăn này mình để những đồ nhỏ nhỏ như chìa khóa hay là giấy tờ hay là số vật dụng nhỏ, dao nhỏ cũng có thể cho vào đây được, đèn pin chẳng hạn. Ngăn lớn này. Đây. Cái ngăn này hay được cái là nó có cái số mà có cái dây đeo để điều chỉnh, có thể đeo hông, với lại làm cái đeo trước ngực, mà em thấy cái dây để mà mình chỉnh ở đâu không có nhá. Ở đây sao? Ở đây nó đây không này? Hình như là dây của nó đây đúng không? Đây nó có cái dây này sao á? Để em thử phải em nhé. Mình chẳng hiểu nó cái dây gì. À cái dây này nó nắm dây quá, nhằng nhằng không thể hiểu một. Đó đấy đúng không? Đây này. Đây này là dây đeo. Đây này, nó có hai tay hai bên này để mình thành đeo hai bên sườn này, hoặc là đeo ở trước bụng này. Đây nha, em sẽ lắp vào cho mọi người xem đeo như nào nhé. Không hiểu cái không? Như nào? Đây, một kênh rõ đây nhé.
Cái này nó tháo ra một cái để mình điều chỉnh cái kích thước của dây này. Đây. Bước vào này, cái dây này luồn vào đây ạ. Đây, đúng rồi. Em sẽ lắp vào cho mọi người xem. Ôi giời, đúng rồi. Như này, đúng rồi. Đây, bên này cũng thế nhá, bên này cũng mình cũng tháo hẳn một bên ra. What the hell? Cái này nó lại cái kiểu gì vậy ta? Cái này nó lại khác nhỉ? Cái này nó lại khác, nó không phải như bên kia. Thế cái này làm như này thì làm sao mà móc vào đây được? Mình đang thắc mắc là không hiểu móc vào đây là kiểu gì, hay là bị lộn nhỉ? Không phải chứ, đúng rồi, không thể nhầm được. Như này mà, nhưng còn cái này em không biết là người ta cài cái khóa nó như thế nào đây. Không lẽ mình vòng tận đây à? Đây thì để mình điều chỉnh cái gì đó. Đây nhá. Nếu không có cái nào mình phải luồn đến tận đây mới ở được, chứ còn không có cái khóa đây nhá. Mọi người nói như này nhá, cái này điều chỉnh thì không thể điều chỉnh đeo sườn được. Đây cho mọi người xem cái đeo sườn, em sẽ đeo như này. Như này thì ngắn quá, này đeo cái này ngắn quá, đeo sườn này ngắn quá. Ra chỉ hợp đeo bụng này thôi. Đây đeo bụng như này, đeo bụng như này. Còn đeo đằng sau, bên sau sườn này, đây bên sườn này nhá, mọi người nhá. Đeo đằng trước này, đeo sườn, đeo đằng sau này. Rồi em sẽ đeo ra đằng trước nhé, đi tháo các bạn. Cái này nó thật là nó túi. Cái này đây, nếu mà đeo bên trước mình phải làm đây, luôn nó vào đây rồi. Như đeo túi bụng nhá, đúng không? Nó là như thế chắc. Đây, luôn vào đây. Đây nha mọi người nhé, đúng không? Rồi đây, đeo trước này. Đây là hai cái khóa ôm, gọi là cái đai trợ lực cho cái túi này khi mà mình đựng nhiều đồ á. Đây phải đeo đây nhá, đeo vào, rút cài nó lại như này. Đây, có thể điều chỉnh được kích thước nó này, rút nó vào này, gấp nó lại đây, em đeo đây. Cho mọi người xem nhé. Đấy, có khả năng là người em nhỏ thấp ấy, ai cao thì đeo vừa.
Thế nhưng mà em nghĩ nếu mà nặng quá chắc đeo này khó chịu. Đây, ok. Rồi đeo sang cái sườn này. Ok, rồi. Cái đây nó còn có cả cái quai đây, quai đây để sách, túi sách này. Đây, tháo cho mọi người xem. Đây quai sách này nhá, tầm sách tay nhá, trông rất là hay. Sách tay để nghe mọi người nhé. Rồi. Ok, giờ em tháo ra cho mọi người xem chi tiết. Thực ra thì em mua cái này thấy nó đẹp thôi, nhưng mà thấy khi mà nó xếp đây cái ba lô to này ạ, xếp vào đây em thấy nó rất là hay, rất là buồn cười nên em đặt. Mọi người thử xem, mình chẳng biết là mình bao giờ mình dùng đến cái này đâu, em thì cũng không hay đi đâu cả. Đây, cái này đây qua hàng sáu đây. Mình review cho mọi người xem để mọi người lựa chọn nhé, có những quyết định của mình có mua hàng hay không nhé. Đây là những cái túi này mình có thể tháo rời ra và sử dụng như túi cá nhân riêng, không cần phải dùng đến ba lô. Không khuyên nó lại đây. Em cũng không biết những cái túi này nó để làm cái gì nữa. Đây cái này chịu luôn, nhưng mà chắc là nó làm nó có mục đích của nó cả đấy. Lại như này không có gì nữa nhỉ? Nó thế này thôi rồi, ok. Đúng không? Rồi, 2 túi bên hông nha, 2 túi bên hông này cho vào đây. Rồi, 2 cái để ra này. Đây. Alo, nghe rồi. Alo. Alo. Anh nghe này. Anh vừa về nhà được lúc khoảng 15 phút, 20 phút. Em đang ở đâu đấy? Chờ anh tí nhá, anh đang livestream, đang quay video ấy, thì tí xong anh gọi cho nhé. Bye bye. Anh review cho mọi người. Vâng, em tiếp tục đây, mình tháo này ra, luồn nó lại cũ. Tức là em cũng không nhớ nó ở cái nấc nào nữa. Ở đây luồn từ trên này xuống 3 cái đai này nhé, 2 cái đai này, 1 2 3 luồn vào. Ok, có vẻ hơi rắc rối, tháo ra thì dễ mà luồn vào được không? Có gì đấy, có gì đó không phải lắm á. Hình như là nó móc kiểu khác. Vâng, xin lỗi nha mọi người nhá, không phải là như vậy đâu. Đây em chỉ móc một phát này thôi. Đúng rồi, luồn một cái đai bên trên này thôi. Đấy mọi người ạ. mình nhầm lớn rồi đấy. Như này đây, không được luồn qua 3 cái đai này nhá, đai chắc mình dán vào. Đấy, như này cho mọi người dán lại đây nhá. Đúng không? Vừa nãy là em luồn rồi xuống dưới cả 3 cái đai mà thấy nó có cái gì đấy sai nó sai, nhưng mà cuối cùng vẫn là người ok. Bên này 15 bên này nha, học phẳng ra một chút để dễ nhắc hơn.
Đen đen đen. Đấy nha mọi người nhá, như này nhá, như này nó mới đúng kiểu của nó nhá. Lắm không đúng kiểu là nó cũng không vào cho đâu ạ. Đúng không? Được ạ. Cái này khóa như vậy này. Kéo khóa ra anh với tưởng nó không có khóa. Đúng không? Đầy đủ hết rồi ạ. Đó. Đó. Ngăn ba lô đây. Ngăn chính nó nhá. Ngăn phụ này, ngăn phụ cũng rất là sâu này. Ngăn phụ phải tầm 30 phân, sâu 30 phân, rộng này. Chiều rộng của ba lô nhá, cho mọi người xem thực tế nhá. Một gang tay của em này. Ở đây vào chưa? Ôi ôi, hỏng rồi. Đúng à? Đây. Vậy mất rồi. Hỏng toi mất cái giá điện thoại rồi. Thôi được rồi, em sẽ quay ở đây từ đây cho mọi người xem vậy. Đây, em sẽ cầm tay vậy. Đấy nhá. Ba lô nó rất là to rộng nha. Riêng cái ba lô này em nhìn rất là rộng. Này, găng tay này. Một găng tay này. Hai găng tay này là 40 phân rồi. Đây. Thử ra vòng 7 phân nữa, nó rơi vào tầm 50 phân. Cao hơn 50 phân, rộng này. Rộng 40. Tôi cho là 40 đi, gần 40 thôi, nó cũng chả được 40 đâu. Và với ba lô này chắc là mình đựng đồ cá nhân thoải mái luôn. Quai thì hơi yếu. Với cái kích thước ba lô này, nếu mà thể tích của nó trên mấy cái khuy bằng nhựa này rất là kém. Khuy nhựa nhé, khuy cài bằng nhựa này. Cái này mình đeo nặng ấy, mình đeo đồ đầy ở trong này, các bác biết là nếu mình đi mình thường hay để rất là nhiều đồ, thì những cái dây nhựa này, cái khuy nhựa này sẽ rất dễ bị hỏng này, gãy này, giòn không thôi mà. Cái đồ nhựa này ăn thua gì đâu. Tổng giá trị đơn hàng cả ba lô này là 351.000 là cả tiền ship về đây nhé. Còn giá trị của cái ba lô là 325.000. Em đặt trên Lazada của shop đâu. Đây em lấy đây cho mọi người xem. Shop đồ. Đây mọi người đọc tên shop nhé. Shop HKD Thiện Store. HKD Thiện Store. Số điện thoại 0409 số điện thoại hotline là 8409 198 18007. Ok. Ở phố Nhổn, Hà Nội, Từ Liêm, Hà Nội, phường Tây Từ Liêm. Vâng, em cảm ơn mọi người nhé. Đây em vừa review cái sản phẩm này cho mọi người xem. Mọi người quyết định khi mua cái sản phẩm cái ba lô này từ trên Lazada hay không. Chỉ có màu dàn di của nó là màu dàn di như này nhá. Ở trên Lazada có màu khác lắm. Em không, đây này, trên Lazada màu dàn di nó có cái màu của cái tờ giấy này này, sáng sáng này, nhưng không phải như này đâu. Đấy mọi người nhá, sau này em sẽ thường xuyên review trên tay những cái sản phẩm em đặt trên Lazada, nên mọi người muốn kiểm tra, muốn xem ấy, muốn trực tiếp xem ấy như nào ấy, thì mọi người đăng ký kênh và ấn like ủng hộ cho em nhé, theo dõi em nhé. Em sẽ cho mọi người check cho mọi người xem, trực tiếp kiểm tra cho mọi người biết được là nó nên đưa ra quyết định hay không. Theo em đánh giá về cái ba lô này thì nó rộng, thể tích lớn, đựng được nhiều đồ, quai thì có thể đeo được rất là êm, thoải mái, đeo lâu không đau lưng này. Nhưng cái khuy này yếu, khuy nhựa yếu.
vải chống mưa nhá. Vải này chống mưa nhẹ này, mưa bay bay này, và sương mù này. Cái mưa lớn không được. Lớp lót vải bên trong thì nó có nhựa, nhưng cái này nó để lâu thì nó không ổn lắm, bởi cái lớp nhựa này cũng rất là giòn và gãy. Dùng thời gian ngắn là nó cũng sẽ bị bong rộp lên. Vâng, đấy. Em đây em kết thúc đây. Chào mọi người, em gặp mọi người những video tiếp theo. Mọi người nhớ ấn like và theo dõi kênh của em nhé. Chào mọi người. Hẹn gặp mọi người những video sau.